Xin chào tất cả những người tiên phong. Hôm nay mình sẽ tiếp tục hướng dẫn mọi người làm thế nào để trở thành thành viên chính thức của mạng lưới Pi Network. Để trở thành thành viên chính thức của mạng lưới thực chất không khó, nhưng cũng sẽ không dễ dàng đối với những người mới, những người chưa bao giờ đọc qua sách trắng. Mơ hồ về dự án, để rồi hao phí công sức và thời gian cho một tài khoản không hợp lệ. Vậy thế nào là một tài khoản hợp lệ? Một tài khoản hợp lệ là tài khoản vượt qua các vòng kiểm tra đánh giá của AI kiểm duyệt và chứng minh mình là người dùng thật bằng cách khai báo danh tính KYC. Vượt qua hai tiêu chí này của Pico Team, bạn mới trở thành thành viên chính thức của mạng lưới. Rất nhiều thành viên mới đã nhìn nhận mơ hồ về dự án, họ biết đến Pi Network từ những người khác thông qua phương thức truyền miệng. Những người này giới thiệu các bạn tham gia chỉ vì được tăng thêm tốc độ khai thác, nhưng họ cũng chưa từng đọc qua sách trắng. Để rồi tất cả chỉ nhận được một thông báo từ hệ thống sau 3 đến 4 năm khai thác. Tài khoản của bạn là tài khoản giả mạo. Điều này có thể sẽ gây bất ngờ với nhiều người, nhưng nó không có gì lạ với những người tìm hiểu và theo dõi tiến trình dự án từng ngày. Có một số người dùng đặt câu hỏi rằng, tôi đã không thể vượt qua các vòng kiểm tra đánh giá của AI, nhưng tôi đã khai báo danh tính KYC thành công, tôi có được PCT xem xét không? Điều này là không thể. Nếu bạn không vượt qua quá trình xem xét đánh giá của AI, thì bạn không đủ điều kiện để được KYC. Tại sao PCT lại đối xử bất công với người dùng của mình như vậy? AI bắt lỗi tôi như thế nào, trong khi tôi chẳng làm gì sai cả? PCT khởi động dự án Pi Network với mục đích tạo ra một loại tiền điện tử chung. Một loại tiền mã hóa được sử dụng rộng rãi trên toàn thế giới. Để làm được điều này, yêu cầu nó phải được đơn giản hóa, để tất cả mọi người, mọi tầng lớp trong xã hội đều có thể dễ dàng tiếp cận và sử dụng được. Họ đã lên ý tưởng từ trước và đã sáng tạo thành công phương thức đồng thuận kết hợp giữa máy tính và điện thoại người dùng. Việc khai thác và giao dịch trở nên vô cùng dễ dàng và tiện lợi, khi người dùng chỉ cần một chiếc điện thoại thông minh là có thể thực hiện mọi chức năng của hệ thống. Tuy nhiên, dự án vấp phải một thách thức lớn đến từ nhiều quốc gia trên thế giới, trong đó có cả Việt Nam chúng ta. Họ không chấp nhận sản phẩm của dự án và đồng loạt cho rằng tiền mã hóa sẽ là nơi tập trung của các tổ chức khủng bố, tham nhũng và tội phạm rửa tiền. Đứng trước những thách thức này, PCT chỉ có thể đưa ra 3 lựa chọn cho mình. Một là dừng dự án, hai là tiếp tục dự án, nhưng ở một quy mô nhỏ, hoạt động ở những quốc gia chấp nhận nó. Ba là giải quyết những thách thức đến từ nhiều quốc gia, đó là xác minh danh tính của từng người dùng một cách chính xác tuyệt đối. Và phát triển dự án như tiêu chí đặt ra ban đầu, với quy mô toàn cầu. Kiểm duyệt với mức độ chính xác tuyệt đối ở phạm vi toàn cầu là một thách thức không hề dễ dàng. Vì số lượng thành viên quá lớn, việc sử dụng nhân sự, mặc dù có tính chính xác gần như 100%, nhưng lại mắc phải rào cản kinh phí. Và chưa kể là tính bảo mật thông tin có thể bị rò rỉ ra bên ngoài. Nhóm cốt lõi có thể sẽ phải đối mặt với nhiều rủi ro trước tòa án quốc tế khi để lộ thông tin người dùng trên phạm vi toàn cầu. Họ đã lên kế hoạch và quyết định sử dụng trí thông minh nhân tạo để thực hiện quy trình kiểm duyệt thông tin người dùng. Để tăng thêm tỷ lệ chính xác, nhưng không làm giảm tốc độ xác minh. Họ mời gọi những người dùng đã được chứng minh danh tính, tham gia vào việc đánh giá thực thể sống và loại giấy tờ hợp lệ đang hiện hành ở mỗi quốc gia khác nhau. Việc này là cần thiết nhằm loại bỏ những kẻ giả mạo sử dụng phần mềm công nghệ tiên tiến mà AI không thể nhận ra được. Trong khi đó, vẫn đảm bảo tính an toàn thông tin của người dùng. Và họ bắt tay vào phát triển thuật toán AI kiểm duyệt. Một dự án tiền điện tử thông thường chỉ mất khoảng 2 năm, kể từ khi khởi động dự án, cho đến khi nó chính thức đi vào hoạt động. Nhưng để phát triển thuật toán AI kiểm duyệt, thời gian có thể kéo dài hơn rất nhiều. Như chúng ta thấy, PCT đã mất 4 năm để có thể tạo ra thuật toán AI kiểm duyệt cho riêng mình. Để trấn an người dùng, PCT đã thuê công nghệ kiểm duyệt của bên thứ ba, tiến hành KYC cho những người dùng có khả năng cao là người dùng thật trước. Để có thể chắt lọc chính xác được nhóm người dùng này, họ đã sử dụng một thuật toán AI đánh giá khắt khe những hành vi của mỗi tài khoản. Theo những thông tin chưa được kiểm chứng, PCT bỏ ra $3 cho mỗi lượt KYC bằng công nghệ của bên thứ ba, không cần biết lượt KYC đó có thành công hay không. Mình nói nhiều như thế để các bạn hiểu được rằng tại sao PCT lại gắt gao với người dùng đến như vậy. Đó là tính tiên quyết của dự án, nhằm hợp pháp hóa việc lưu thông sản phẩm của họ trên nhiều quốc gia. Vậy, tôi đã được KYC,
nhưng tôi thao tác bị lỗi do nhập sai thông tin, tại sao đến giờ này tôi vẫn chưa được giải quyết? PCT không dùng bất kỳ một nhân sự nào tham gia vào quá trình kiểm duyệt thông tin. Thuật toán AI làm việc đúng là đúng, sai là sai. Không tình cảm, không nhận thức, đó là tính chất của trí tuệ nhân tạo. Vì không có nhân viên làm việc bàn giấy, nên khi các bạn thao tác lỗi hay gửi đơn kiến nghị, trên thực tế, các bạn không thể đổ lỗi cho họ làm việc tắc trách. Nhóm cốt lõi chỉ vài trăm thành viên, ở thời điểm hiện tại có thể chỉ vài ngàn thành viên. Họ sử dụng các thuật toán AI để tổ chức bộ máy và quản lý số lượng thành viên lên đến vài chục triệu người. Thuật toán AI chỉ có thể giúp bạn xác minh thông tin, nhận và gửi thông tin vào các kho lưu trữ dữ liệu. Nó hoàn toàn không thể sửa thông tin. Thuật toán chỉ hiểu được hai giá trị nhị phân, đó là đúng hoặc sai. Việc sửa lỗi thông tin có thể sẽ mất một thời gian dài khi nhóm cốt lõi ổn định các giai đoạn phát triển của dự án trước khi có thể giải quyết các vấn đề này. Đối với người dùng, việc của các bạn là hãy nghiêm túc trong quá trình khai báo thông tin. Có trách nhiệm với những lợi ích cho chính cá nhân mình. Không ỷ lại hay hời hợt với những thao tác. Vì cơ bản, các bạn đang đối diện với một thuật toán AI không cảm xúc. Một cỗ máy chỉ chấp nhận dữ liệu đầu vào là đúng. Và gửi đi thông tin chỉ 3 đến 5 phút sẽ báo thành công ngay sau đó. Hãy nghĩ một điều rằng, người khác làm được thì mình cũng làm được. Người khác làm được mà mình không làm được là do mình, chứ không đổ lỗi cho ai hết. Nếu các bạn là những thành viên lớn tuổi, không có nhiều kinh nghiệm trong lĩnh vực này, bất kể thao tác gì, hãy nhờ đến con cháu. Lớp trẻ sẽ có nhiều kinh nghiệm hơn. Vậy, AI xem xét đánh giá tài khoản giả mạo thì sao? Tôi không làm gì sai cả, nhưng vẫn bị gán mác tài khoản giả mạo. Tôi đã vượt qua 45 phiên khai thác, nhưng vẫn không thể KYC trong giai đoạn phân phát toàn diện. Phương thức đánh giá của AI thì mình đã chia sẻ ở clip trước. Bây giờ mình sẽ chia sẻ vài thông tin về cách thức hoạt động của AI này. AI khi đánh giá một tài khoản có bao nhiêu % là máy móc, nó sẽ nhắm vào vòng tròn bảo mật của các bạn đầu tiên. Rất nhiều thành viên không biết vòng tròn bảo mật dùng để làm gì. Khi được hỏi trên các hội nhóm Facebook, nhiều thành viên giảng giải cho thành viên mới rằng hãy thêm những số điện thoại đã được KYC vào, thêm đủ 5 số để tăng tốc độ khai thác lên. Đa phần thành viên nghĩ rằng PCT tạo ra vòng tròn bảo mật là để tăng tốc độ khai thác cho mình. Trên thực tế, vòng tròn bảo mật có hai tác dụng như sau. Một là dùng để áp dụng phương thức, các thành viên trong vòng tròn bảo mật tự chứng minh lẫn nhau là người dùng thật. Bạn sẽ không bao giờ thêm một tài khoản ảo vào vòng tròn bảo mật của mình, vì như thế bạn sẽ không nhận được pi thưởng. Ví dụ bạn thêm ABCD vào vòng tròn bảo mật của mình, bạn đang góp phần chứng minh ABCD là người dùng thật. Nhưng trong vòng bảo mật của ABCD không hề có mặt bạn. Không có ai chứng minh cho bạn rằng bạn là một người dùng thật. Bạn được AI dành ưu đãi đánh giá bạn là bot 30%. Vì cơ bản, bot không có các mối quan hệ xã hội và chỉ thêm những người không liên quan nhằm qua mắt thuật toán AI. ABCD thì lại không biết bạn là ai nên sẽ không thêm bạn vào vòng tròn bảo mật của họ. Ở trạng thái như vậy, nếu bạn vi phạm thêm vài lỗi vặt nữa, bạn không đủ điều kiện để tham gia xác minh KYC. Có rất nhiều trường hợp, sau khi A thêm BCDE vào vòng bảo mật của mình, C lại thêm một anh F ở đâu không rõ lai lịch vào. D lại thêm một anh H vào, H lại thêm một cô T ở đâu vào. Cứ như thế, kéo dài thành một đường thẳng bảo mật không có hồi kết. Cuối cùng không có ai đủ điều kiện nhận được đơn KYC cả. Nếu ABCD có mặt trong vòng tròn bảo mật của 5 thành viên, ABCD là người dùng thật. Chính vì vậy, trong sách trắng, PCT nêu rất rõ tính chất quan trọng của vòng tròn bảo mật. Rằng bạn hãy thêm các thành viên trong nhóm khai thác của mình. Bạn thêm ABCDE vào vòng tròn bảo mật của mình, A lại thêm bạn và BCDE vào vòng tròn bảo mật của mình. Cứ như vậy cho đến khi nó nối vào nhau, trở thành một vòng tròn khép kín. Tất cả các thành viên đều chứng minh lẫn nhau là người dùng thật. Tác dụng thứ hai của vòng tròn bảo mật chính là các bạn tự kiểm soát thông tin giao dịch của nhau. Khi mỗi người thực hiện kích set 24 giờ, các bạn sẽ tự động lưu các thông tin như số pi, số hàng băm giao dịch, thông tin giao dịch giữa các thành viên với nhau. Ví dụ như ABCDE là thành viên trong vòng tròn bảo mật của bạn. Khi bạn thực hiện giao dịch, ABCDE sẽ lưu thông tin này lại. Giao dịch diễn ra, một nốt tìm thấy sẽ hỏi thông tin giao dịch trên có đúng không.
Nếu 4 trên 5 thành viên trong vòng tròn bảo mật của bạn đồng ý, thông tin giao dịch sẽ lưu vào chuỗi khối blockchain. Đó là hai tác dụng chính của vòng tròn bảo mật. Ngoài ra, AI còn theo dõi và bắt các hành vi vi phạm của các bạn như tên không đúng, chạy tập lệnh song song với ứng dụng Pi, thoát tài khoản nhiều lần, thay đổi tài khoản chạy trên nhiều máy khác nhau vân vân. Vì vậy, khi hiểu được vấn đề, các bạn cần phải chú ý, nếu không muốn bỏ thời gian nhưng khai thác tốn công vô ích. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau.